Welcome to... Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Leo Xiển Tô. Vlog hôm nay sẽ là tập tổng hợp top 38 các điểm đến, quán ăn và trải nghiệm mà mình đã có trong chuyến đi du lịch Hồng Kông vừa qua. Vì đây là vlog tổng hợp cho nên các thông tin sẽ được rút gọn nhất có thể. Vì vậy nếu các bạn muốn xem những tập review chi tiết nhất thì có thể tìm đến góc phải ở trên màn hình. Mình sẽ ghi playlist du lịch Hồng Kông tổng cộng 5 tập ở đó cho mọi người có thể tìm hiểu thêm. Top 38 ngày hôm nay sẽ được phân chia theo khu vực địa lý của Hồng Kông. Phần đầu sẽ là những điểm đến ở bán đảo Cửu Long, phần thứ hai sẽ là những điểm đến ở đảo Lạng Đầu và phần cuối cùng sẽ là những điểm đến ở đảo Hồng Kông. Các bạn có thể kéo video đến những mốc thời gian sau đây để có thể dễ dàng tham khảo các điểm đến nha. Và như thường lệ thì toàn bộ định vị của các điểm đến sẽ được mình để ở phần mô tả của video này. Các bạn có thể kéo xuống bên dưới để xem ha. Không để mất thời gian nhiều hơn nữa, bây giờ hãy cùng mình khám phá top 38 điểm đến ở Hồng Kông trong vlog của ngày hôm nay thôi. Chuyến phà trên vịnh Victoria là một biểu tượng văn hóa và cũng là một phương tiện giao thông rất là nổi tiếng ở Hồng Kông. Đặc biệt nhất là khu vực bến tàu ngôi sao Star Ferry được xem là một trong những cái trải nghiệm không thể bỏ lỡ khi các bạn có dịp ghé đến Hồng Kông. Đây là một cái tuyến phà lâu đời được thành lập vào năm 1888 để kết nối đảo Hồng Kông với lại bán đảo Cửu Long ở hai bên bờ vịnh Victoria. Trước khi rời khỏi tàu để mình chỉ mọi người cái này, ở mọi cái ghế nó đều có cái ký hiệu này ha, reversible, là mọi người có thể đẩy về phía trước hoặc là kéo về phía sau để có gì ngồi nguyên group á mọi người. Ví dụ ở đây 3 người, xong còn 2 người thì mình đẩy qua đây là 5 người ngồi chung với nhau được luôn. Thời điểm đẹp nhất mà các bạn có thể lên lịch để trải nghiệm chuyến phà này là vào lúc hoàng hôn tầm 7 giờ cho đến 7 giờ rưỡi tối. Vào những ngày trời đẹp thì các bạn sẽ thấy được sự kết hợp giữa bầu trời màu cam, màu tím với những cái tòa nhà biểu tượng ở hai bên bờ vịnh dần lên đèn. Ta nói nó đẹp không có tả nổi luôn á mọi người. Tụi mình đã ở phía bên bờ bán đảo Cửu Long rồi nè mọi người. Và ở đây có một cái khu để ngắm cảnh. Dòng người đổ lên rất là đông luôn. Cái skyline ở phía bên đảo Hồng Kông quá trời đẹp luôn á. Wow, xuất sắc. Sau lưng tụi mình là đảo Hồng Kông, còn tụi mình đang đứng ở phía của bán đảo Cửu Long ha mọi người. Đẹp quá, cái skyline ngoài sau siêu đẹp luôn. Và vào khoảng 8 giờ tối mỗi ngày thì ở khu vực cảng Victoria này sẽ diễn ra cái màn trình diễn ánh sáng Symphony of Light. Đây là một trong những cái show diễn ánh sáng nổi tiếng nhất ở Hồng Kông. Mới vừa coi show xong đi ra thì thấy cái xe kem nổi tiếng này mọi người ơi, Mr. Softy. 13 Hồng Kông đô la nha mọi người, là khoảng đâu đó cho 40.000 để cho lẹ. Kem rất là béo luôn mọi người, không có bị quá là ngọt nha. Thơm sữa cực kỳ nhưng mà bị một cái là nhanh tan quá, có vẻ là nó chưa đủ độ đặc. Hết 13 đô. Thành uống sữa luôn rồi, không còn ăn kem nữa luôn. Hơi bị nhanh nha, hơi chóng bánh nha. Hồi cái đường skyline ở bên phía đảo Hồng Kông siêu đẹp luôn mọi người. Một trong những cái đường chân trời mà mình rất là muốn ngắm. Mọi người ơi, mình đã tìm được tới bàn tay của cổ thiên lang. Đây, Miss Anita Yuan Wanyi, là chị Viên Vịnh Nghi mọi người ơi. Chạm tay vào chị Viên Vịnh Nghi nha. Ê, khớp cái tay chị luôn nè. Bạn mình tìm được người quen rồi mọi người. Tạ Đình Phong nha. Ôi, tay to ha. Cái tay của anh bự quá nè. Ở đây mình có dấu tay của Lê Minh mọi người ha. Đây, chữ ký của Lê Minh nè. Qua tới bên này thì chúng ta sẽ có chị Cũng Lợi nha mọi người. Nhưng mà đặc biệt một cái là nó không có dấu tay, nó chỉ có cái mặt chỉ ở trên này thôi. Bạn mình đã tìm ra được thêm một người nữa kế bên Cũng Lợi là Quách Phú Thành nha mọi người. Đây, Quách Phú Thành, hồi nãy có Lê Minh, bây giờ có Quách Phú Thành là được 2 người trong tứ đại thiên vương rồi nè. Rồi bây giờ ôm lại bài cũ nè, tứ đại thiên vương gồm những ai? Gồm có Lê Minh nè, Quách Phú Thành, Lưu Đức Hoa và Trương Học Hữu, là mình thiếu Lưu Đức Hoa với lại Trương Học Hữu. Trương Học Hữu đây mọi người ơi, xin mời bạn chạm tay Trương Học Hữu ạ. Châu Tinh Trì đây mọi người ơi, Stephen Chow. Nhưng mà không có cái bàn tay, chỉ có cái mặt thôi, khó quay quá. Hồi nãy là chạm tay chồng rồi, bây giờ chạm tay vợ nha mọi người. Trương Bá Chi. Ai đây à mọi người ơi? Dương Tử Quỳnh đấy. Còn đây là bàn tay của Lương Triều Vĩ nha mọi người. Trời, cái size tay to dễ sợ. Kế bên Dương Tử Quỳnh luôn.
Còn ở đây mình có Lý Liên Kiệt nha mọi người. Ô, cái size tay của chú cũng vừa vặn quá nè. Chú Lưu Đức. Wow. Rồi coi cái chữ ký của chú coi. Hơi lem ha. Còn đây là Thành Long ha mọi người. Ủa sao cái tay chú Thành Long xòe ra dữ vậy nè. Ôi. À, size mình là size tay chú Thành Long nha trời. Nãy sao nói rồi? Sao nữa vậy bạn ơi? Biểu cảm gì đâu mà không có đa dạng vậy. Bạn nãy giờ có một sụt chỉ đổi góc mặt thôi. Đây mọi người, mình có không kiếm bảo. Bây giờ chỉ còn tiếc là đi kiếm Long Phong mà không ra. Với lại Sa Thi Mạn. Và đây là một nhân vật đặc biệt ở đại lộ ngôi sao. Mọi người nhìn cái dấu nè. Thấy cưng ha. Đây là một chú heo, nhân vật phim hoạt hình nổi tiếng của Hồng Kông, Mark Dun. Và có nguyên một cái tượng heo ở đây luôn. Và đây là một trong những cái khu vực mà mình thấy người ta đến rất nhiều luôn nha mọi người. Của cố diễn viên Trương Quốc Vinh. Không có bàn tay, chỉ có ảnh ở đây nè. Tên và có người cắm một cái hoa ở đây nữa. Thương quá. Và chúng ta đã đến được bức tượng Lý Tiểu Long ngay đại lộ ngôi sao. Wow. Ôi ngầu quá ha. Xuống MTA xong mình thấy có cái đường tên là Hà Nội Road nè. Để mình đi lên ngược trở lên. Coi có gì trển. Tụi mình đã lên được tới đường Hà Nội ở Hồng Kông rồi nè mọi người. Ở Hồng Kông thì mọi người sẽ thấy là có khá là nhiều những con đường đặt tên theo những thành phố của các quốc gia khác nhau. Ở đây thì mình thấy có 3 con đường liên quan tới Việt Nam mình là có Sài Gòn nè, Hà Nội với lại Hải Phòng, là những cái đô thị lớn vào cái thời thuộc địa trước đây. Và cũng có những cái con đường đặt tên của những thành phố nổi tiếng, ví dụ như hôm qua là Hollywood Road chẳng hạn. Cho nên là khi mọi người đi du lịch ở Hồng Kông thì sẽ có thể bắt gặp những cái con đường đặt tên theo những cái thành phố lớn như vậy ha. Bây giờ từ đường Hà Nội thì tụi mình sẽ di chuyển sang đường Hải Phòng luôn. Tại vì cũng ở trên một cung đường thôi mọi người. Những cái tòa nhà nó san sát với nhau luôn, nhìn đã mắt ghê không? Bên dưới thì xe chạy quá trời quá đất. Và đây là con đường Hải Phòng ha mọi người. Đây là một con đường rất là giàu sang nha mọi người. Bán vàng rồi đồng hồ quá trời quá đất luôn. Khi mà mọi người search ở trên Google cái xe kem Shopee nổi tiếng ở Hồng Kông á, thì thường nó sẽ định vị mọi người xuống cái con đường Hải Phòng này. Nhưng mà hôm nay mình đi thì không thấy nè. Hên một cái là mấy bữa tụi mình đi ra ngoài khu vực cảng Victoria, với lại khu nào hôm bữa mới đi ta? Thăm Thủy Bộ là tụi mình đã thấy cái xe đó rồi. Cho nên là mọi người có thể hên xui nha, hên xui mai rủi tìm kiếm cái xe đó. Không chừng nói lát nó xuất hiện giờ á. Cái đường Hải Phòng này nó đẹp quá mọi người. Một bên hình như là công viên á, cây xanh ngập tràn luôn. Còn bên còn lại thì là cái dãy phố bán vàng với lại đổi tiền rồi nha, quà lưu niệm rồi đó. Bên trong đây thì bán rất là nhiều loại magnet khác nhau nha mọi người. Ví dụ như đây là mấy cái magnet tên trạm tàu của hệ thống MTA nè, Causeway Bay, Vịnh Đồng La nè. Mỗi cái này sẽ là 38 Hồng Kông đô la mọi người ha. Cái này là cái bảng tên đường nè mọi người. Và lật ra ngoài sau nó sẽ có những cái rất là đặc trưng của Hồng Kông. Trà sữa nè, xe buýt 2 tầng nè, taxi đỏ nè, với lại cái phà ở trên cảng Victoria. Xinh ghê. Cái này là 40 Hồng Kông đô la nha. Còn đây là cái xe kem Shopee mà hồi nãy mình mới vừa nói nè. Mô hình cái xe kem nè mọi người. Chiếc xe kem này hồi đầu mình tưởng chỉ là một cái tiệm kem đơn giản thôi, ai nhè là biểu tượng của Hồng Kông. Combo bánh trứng và ly trà sữa truyền thống của Hồng Kông. Chất liệu của cái magnet ở trong cái tiệm này nó rất là ok luôn mọi người. Bởi vì giá thành của nó cao ghê. Cái này là 28 Hồng Kông đô la. Cái này thì có pineapple bun nè, bánh toast nè, với lại trà chanh. Đây là một cái không gian triển lãm thực tế ảo nha mọi người. Tất cả những cái người ở trên cái màn hình này sẽ tương tác với chúng ta khi chúng ta bước vào đúng cái vị trí của họ. Họ sẽ kể về những câu chuyện lịch sử nè, ẩm thực và lịch sử khám phá ra Hồng Kông. Và đây là gian tiếp theo mọi người ơi. Trời, cái không gian trưng bày này nó đẹp quá luôn ấy. Không gian triển lãm rất là đẹp luôn mọi người. Giống như là bước vô Universal Studio vậy đó. Và ở đây là hoàn toàn miễn phí luôn nha.
Có rất là nhiều những cái không gian trưng bày khác nhau để cho mọi người có thể xem. Tụi mình đang bước vào một cái không gian trưng bày của người Hồng Kông ở nước ngoài. Ôi, nó đẹp dã man luôn ấy. Wow. Mời mọi người đi với mình vô trong gian trong này. Đẹp lắm. Siêu đẹp luôn mọi người ơi. Khoan nói về nội dung nha, nhưng mà về cách trưng bày là mình đã rất là thích cái chỗ này luôn rồi đó. Trên kia là một cái đầu rồng hay một cái đầu lân gì đó rất là to luôn mọi người. Đẹp quá luôn á. Và đây là cách của người xưa đi du lịch nè mọi người. Một cái rương đựng quá trời đồ. Có cây dù nè. Ôi, có cái đèn dầu nè. Bộ đồ, đôi giày, cái nón, đồ ăn. Bên đây thì có cả đồng hồ, bàn ủi, xà phòng. Mình nghĩ cái hộp này sẽ là cái sáp để đánh giày. Rồi, nguyên một cái rương quá trời quá đất. Cái rương này được làm từ gỗ và da cá sấu nha mọi người. Những cái vân da cá sấu nó ở trên này nè. Đây là biên lai chuyển tiền và cái sổ sách ghi lại sổ tiết kiệm của người ta gửi vô nha mọi người. Có đính kèm ảnh nè. Rồi số tiền gửi vào. Đây là một cuốn sổ của ngân hàng HSBC hồi đó. Cái bìa gáy cuốn sổ mà chúng ta vẫn áp dụng ngày nay nè. Nó có những cái tầng để cho mình có thể dễ lật. Đây là dụng cụ sinh keo và lắc xăm nha mọi người. Người ta có để sẵn một cái mẫu vật xăm ở đây cho chúng ta lắc thử luôn nè. Nó sẽ có một cái lỗ nhỏ xíu để cho mình lắc thì là nó sẽ chạy cái cây xăm ra. Đây mình thấy có Đặng Lệ Quân nè. Bên đây thì có Jackie Chan, Thành Long đúng không? Thành Long nè. Đây là quảng cáo của Cathay Pacific nè mọi người. Từ LA đi Hồng Kông. Chuyến bay thẳng duy nhất. Quá dữ. Đây là cái bánh pineapple bun với lại butter là có bơ ở chính giữa mọi người ha. $13 Hồng Kông. Tụi mình vừa mới mua được, bây giờ mình sẽ thử nha. Cái pineapple bun này nó siêu to luôn mọi người. Và mình thấy cái quán cà phê này rất là ok luôn nè. Shy Island ha mọi người. Ôi, chà bá lửa luôn. Quá đã. Nó sẽ có loại không có bơ nữa nha mọi người. Và có loại có đậu đỏ nữa. Mọi người có thể chọn. Mình chọn loại có bơ. Ôi, nguyên một miếng bơ luôn nè. Ăn thử nha. Tại sao nó có tên là pineapple? Tại vì nó có cái phần ở bên ngoài phủ giống như cái lớp vỏ của trái thơm ha mọi người. Chứ thật ra trong nguyên liệu là không có một miếng thơm nào hết nha. Xuất sắc, xuất sắc. Ngon lắm luôn á. Mời đẹp. Mời đẹp. Khuyến khích mọi người nên đến cái quán cà phê này để thử nha. Bây giờ thì tụi mình vừa đến được với khu vực chợ đêm Miếu Nhai, hay trong tiếng Anh còn gọi là Temple Street ha mọi người. Một cái chợ đêm rất là nổi tiếng ở Hồng Kông. Cái chợ đêm hồi nãy giờ đi thì chưa thấy bán đồ ăn. Riêng cái khu chợ Miếu Nhai này thì có nguyên một cái khu đồ ăn riêng luôn. Mấy cái xe đồ ăn ở đây là bán tàu hủ thúi nè mọi người, rồi bán mấy cái xiên que ha, bánh trứng đồ các thứ. Nói chung là cũng nhiều á, nhưng mà nó hơi điều hiu mọi người ơi. Nó không có kiểu tấp nập vui vẻ nhộn nhịp lắm. Và bây giờ thì xuống tới dưới này là người ta bán quần áo với lại quà lưu niệm giống y chang ở bên Lady Market luôn. Khu này thì mình thấy có bán rất là nhiều quán cua ớt nha mọi người. Ai muốn ăn cua ớt chắc là ra khu này á. Mình thấy có nhiều tiệm lớn ở đây lắm luôn. Nói chung là cũng không có gì thêm nhiều nha mọi người. Nếu như bạn nào muốn chọn một trong các cái chợ đêm để đi á, thì hãy chọn một là cái Ladies Market, hai là đi cái Temple Street này, một trong hai thôi, đừng đi hai nha. Tụi mình đang đứng ở tiệm tên là Kai Kai Dessert ha, khá là gần với lại Temple Street. Mọi người vô thì nó sẽ có một cái máy để cho mọi người nhấn cái số lượng người đi ha, sau đó lấy một cái giấy để xếp hàng. Khá là đông luôn á trời. Thì tụi mình đã kêu ra 2 chén chè, một chén dương chi cam lộ tên là mango sago, xoài mà xay ra rồi nấu với lại bột bán, và bên trong đây thì có thêm những cái miếng xoài như thế này. 45 Hồng Kông đô la cho một chén này. Bên cạnh đó thì mình đã kêu một cái chè mè đen chi mè phủ và có thêm sữa hạnh nhân ở bên trên. Wow.
Đây. Nhìn cái màu nó đã quá ha. Ê, nó lên được cái hoa đẹp quá nè. Giống như vẽ cappuccino vậy đó. Trái tim rồi, trái tim rồi. Quá đã, quá đã. Một bức tranh sơn thủy quá là tuyệt vời. Cái quán này lúc đầu thấy ở trên Google Maps thì mình thấy có nhiều đánh giá, nhưng mà mình không biết là nó có Michelin Guide nha mọi người. Có từ năm 2016 đến năm 2025, 10 năm liên tiếp luôn, quá dữ. Chè mè đen thì nó ngọt ngọt, có cái độ nhẫn nhẫn một xíu, thêm cái mùi thơm của cái sữa hạnh nhân nữa. Ngon nha. Chè mè đen duyệt. Và vô quán này thì mọi người sẽ scan cái mã QR code ở trên bàn để order online luôn. Và mọi người sẽ chọn cái hình thức thanh toán nào mà có nhiều chữ tiếng Hoa nhất nha. Nó sẽ là hình thức thanh toán tiền mặt tại quầy hoặc là trả bằng thẻ Octopus. Giờ mình sẽ ăn dương chi cam lộ. Nghe tên sang trọng dễ sợ. Bưởi bưởi. Có thêm những cái tép bưởi ở trong này. Không có bị quá ngọt mọi người. Đúng kiểu mấy đứa châu Á review luôn á, không có bị quá ngọt. Mà đồ ngọt là nó sẽ ngon. Ngon nha. Đó, ăn cuốn, bộ cuốn liên tục luôn. Khẩu phần nhỏ xíu. Ê, ngon quá à. Xỉu xỉu. Ngon hơn cái quán Achu ở bên Singapore. Bên Singapore có một cái quán đồ ngọt tên là Achu rất là nổi tiếng luôn, nhưng mà quán này ngon hơn nha. Ngon quá. Tuyệt cả là vời. Hai đứa ngồi dép hết trơn. Ngon quá, có nên ăn thêm một cái nào nữa không? Tụi mình định order thêm á, cái tự nhiên trong tâm khảm mình sực nhớ ra là tới 43 đô nhân 3 lên là 120.000. Mình bừng tỉnh liền mọi người, tự nhiên tôi tỉnh lại liền. Tụi mình sẽ ăn cá viên cà ri 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 cục là 20 Hồng Kông đô la mọi người ha, cho một cái chén như thế này. Nếu như mọi người mua cái sau thì nó sẽ là 10 Hồng Kông đô la. Nóng. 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 Tôi có tưởng là cá viên cà ri thì nó sẽ có cái vị cà ri xong rồi nó béo béo ha, nhưng mà không nha mọi người. Cái này kiểu vị cà ri xong rồi nó thấm ở trong cái dầu ớt á, ăn rất là cuốn nha, cay nha. Wow. Cái viên cá thì nó có cái vị bột khá là nhiều chứ không có cái vị cá. Quan trọng là cái sốt của cô á, nó rất là thơm mùi cà ri và cay nha. Mình sẽ quơ thêm những giọt sốt cuối cùng, nó đã cay quá rồi, bây giờ cho nó cay hả, nồng lên. Càng ăn cái mùi cà ri nó càng nồng á mọi người. Ăn kiểu ăn cuốn á, ăn lấy ăn để á. Ăn hoài á. Ăn hoài được hoài á. Tụi mình đã đến được quán cơm tay cầm tên là Hiên Ký, nằm rất là gần cái trạm MTA dầu mã địa nha mọi người. Và tụi mình đã kêu ra 2 phần, một phần là cơm tay cầm với lại ếch, một phần là cơm tay cầm với lại lương trắng. Chờ cũng khá lâu á mọi người, nãy giờ chắc tụi mình chờ cũng 10 phút rồi đó, chưa có ra. Quán này giờ mở cửa rất đặc trưng nha mọi người, 1:30 bán tới 3:30, xong mấy cô đi nghỉ trưa tới 5:30 sẽ bán lại tới khoảng 12 giờ đêm nha. Mở cửa tất cả các ngày trong tuần. Đợi một chút xíu của tụi mình. Nóng nha, nóng nha. Rồi, đây là 2 món của tụi mình, 1, 2, 3 nè bạn ơi, 2, 3. Trời ơi, cái nắp nó nóng. Bên đây là ếch nha mọi người, bên đây là lương trắng nha. Ếch thì có thêm hành với lại gừng nè, còn lương trắng bên đây thì có ớt với lại rất là nhiều đầu hành trắng. Cái này chắc được nguyên con á. Ủa không, 1 cái đùi, 2 cái đùi, 3 cái đùi, 4 cái đùi. Được 4 cái đùi với lại cái thây của một cái con nào đó. Rồi bây giờ mình sẽ chan vô cái sốt theo lời chỉ dẫn của chị khách bạn kế bên. Hắc xì dầu mọi người ơi. Đây là cái phần lương ha mọi người. Nhìn cũng hấp dẫn quá ha. Ban đầu mình nhìn cái hình ở trên Google Maps mình tưởng là cá đó, nhưng mà thực ra nó là lương ha. Mình rất là mê ếch cho nên thấy ếch là mình phải kêu ngay. Để mình ăn thử cái cơm trước nha, đặc biệt là cái cơm cháy ở bên dưới. Cơm ở đây nó không bị quá là dẻo nha mọi người, nấu rất là vừa luôn. Và có chan hắc xì dầu vô ăn chung, rất là đậm vị.
Tươi mềm mọng, ngon lắm mọi người ơi. Lương cũng rất là tươi nha mọi người, ngọt nè, và có cái lớp da ở bên ngoài béo béo. Lương cũng ok, nhưng mà do là nó có xương á mọi người, cho nên mình hơi sợ một xíu. Và bạn mình mới kêu một dĩa rau chân vịt xào tỏi. Tụi mình đang ở trong cái tiệm bánh tên là Hashtag B, một trong những cái tiệm bánh rất là nổi tiếng ở trên mạng luôn á. Mọi người biết cái bánh này nhiêu không mọi người? Chờ mọi người đoán á. Đó, chờ mọi người đoán nha. Rồi cắn một cái 100.000. Một cái bánh tạt 100.000. Cái này là pistachio bánh tạt nha mọi người. Nó béo nghị luôn á. Nó là bánh tạt trứng với hạt dẻ cười. Béo dã man luôn. Béo tiền. Nó vừa có trứng, vừa có cái mùi của hạt dẻ cười rất là ngon nha. Cái đế bánh rất là thơm bơ luôn và nhiều lớp. Quá là đã cái bánh luôn mọi người ơi, ngon nha. Tụi mình đang đi qua chợ Golden Market, cũng như là sẽ đi chợ Ladies Market với lại là Snicker Street. Đây là những cái khu phố bán rất là nhiều đồ. Đặc biệt là Golden Market thì sẽ có bán cá. Khi mà đi trên cái cầu đi bộ trên này nè, mọi người đi qua hai bên đường nha, nhìn những cái cung đường nó rất là đẹp luôn. Nó vừa có chiếc taxi đỏ nè, vừa có đèn neon nè, rồi thấy người ta đi qua đi lại các thứ. Đã cực kỳ luôn. Đặc biệt là view của mấy cái chợ đó mọi người. Hai bên sẽ là những cái dãy chung cư rất là cao, cái chợ ở chính giữa và nhìn ra xa có thể thấy được cái hướng núi luôn. Mê nha, rất là đẹp luôn á. Quá trời cá luôn. Một thiên đường cá cảnh luôn nha mọi người. Nemo với lại Dory chung hồ nè. Dễ thương không? Nhìn giống như đi chơi thủy cung vậy ha. Cái này là được đi thủy cung miễn phí nè mọi người, cho nên là quay cũng rén lắm á. Quá trời các loại cá luôn mọi người. Cá dĩa nè. Mình đang thắc mắc con này phải con cá chim hay chiên ăn không? Nó phải không ta? Ôi rồi mấy bà này quá trời màu luôn. Nó sẽ có hai khu. Cái khu mà mọi người đi từ ngoài cái trạm tàu MTR đi vô trong á, thì người ta sẽ treo những cái bảng là không có được chụp hình. Nhưng mà mọi người chịu khó đi xuống tuốt ở phía dưới một xíu, thì cái khu dưới đó người ta thoải mái hơn, không có treo bảng ha. Từ cái đường Golden Street thì tụi mình đi thẳng lên một xíu là tới được Snicker Street nha mọi người. Con đường này nó tên là Pha Duển, nhưng mà chỗ này bán nhiều sneaker cho nên gọi là Snicker Street. Có rất là nhiều thương hiệu ở đây luôn, Adidas, Nike, Converse, quá trời quá đất luôn. Nguyên một con đường bán giày không. Từ bên Snicker Street thì đi một chút xíu thôi là sẽ qua được tới Lady Market nha mọi người. Lady Market để coi bán gì. Hình như ở đây cũng chỉ bán quần áo thời trang với quà lưu niệm thôi, chứ cũng không có gì nhiều hơn. Được cái Lady Market thì có nhiều magnet hơn. Wow. Nó là mấy cái bảng hiệu của ở dưới MTR đó mọi người. Và những cái magnet đó mọi người mua nhớ trả giá nha. Dò từ hàng này qua hàng khác nha. Cái giá rẻ nhất mà mình coi được nãy giờ là 10 Hồng Kông đô la cho một cái miếng magnet nhỏ xíu để tên hình của mấy cái trạm á. Pha Duển xong rồi lên tới khúc Snicker Street và băng qua bên phía Lady Market này thì không có gì đặc sắc nhiều, nó giống nhau, cho nên là mọi người có thể chọn đi một trong ba cũng ok nha. Quán tụi mình ăn sáng nay có tên là Mùi Ký, và món tụi mình đang muốn ăn là món số 2 này ha, Fish Jaw and Fin Corgi, tức là cháo đầu cá thì phải. Bên cạnh đó thì quán này cũng có bán bánh cuốn kiểu Hồng Kông. Đây là hình ảnh của một vài món bánh cuốn nè. Mình sẽ kêu cái món số 42 ở đây. Bánh cuốn có thịt bò. Bên cạnh đó thì còn kêu thêm một cái giò chéo quẩy. Và tổng bill của tụi mình là 103 Hồng Kông đô la, tức là khoảng đâu đó 300 mấy chục ngàn nha mọi người. Rồi đây chén cháo. Đây người ta ăn cháo với lại cái cải này mọi người ạ. Lạ ha. Cái đầu cá đã chiếm hết toàn bộ phần cháo. Cái hương vị đầu tiên của cái cháo này khi mình thử nó có cái mùi cải xanh rất là mạnh mẽ nha mọi người. Mà cải xanh trong tiếng Anh có tên là wasabi đó, thì cái mùi nó cũng rất là giống wasabi luôn. Cháo được nêm rất là vừa luôn nha, nấu rất là nhừ, ngon. Mình rất là thích ăn cháo với lại giò cháo quẩy. Húp cái xương này nè, nó có cái vị wasabi của cái cải rất là ngon luôn nha. Không ngờ wasabi nó lại hợp cháo như vậy luôn. Bây giờ thì mình sẽ thử qua tới dĩa bánh cuốn. Trời ơi đã. Ở trong đây thì có phần bột nè, phần bò với lại rất là nhiều hành nha. Và người ta chan sẵn cái nước sốt ở trong này cho tụi mình luôn. Ngon quá.
rất là mềm mịn, thịt bò rất là đậm đà. Và cái sốt ở dưới này người ta pha ngọt ngọt mặn mặn. Quán này mở cửa từ 7 giờ sáng cho tới 3 giờ chiều. Một trong những quán mà mở cửa sớm nhất ở Hồng Kông mà mình biết. Manki Cát Noodle này thì dịch cho tiếng Việt nó sẽ là cái loại mì mà đẩy xe á mọi người. Ở đó người ta sẽ bán kiểu lưu động á, đẩy xe đi khắp nơi bán á. Cho nên gọi là Cát Noodle. Và gọi thân thương theo kiểu Việt Nam mình là mì gõ hoặc là hủ tiếu gõ nha. Rồi, đây là cái tô của mình. Mình đã kêu mì vàng, sau đó mình kêu thêm khăn lông nè. Cái này chắc lòng bò, rồi 2 cái cánh gà. Và người ta sẽ hỏi là mình có ăn cay không thì dít một cái sa tế ở đây. Bên bạn mình thì cũng tương tự thôi, mà có thêm cái da heo chiên. Khi mọi người đến đây thì nó sẽ có 2 bên, một bên để mọi người order và một bên để ngồi ha. Wow. Ôi, rất là vừa ăn luôn rồi. Và cái vị ngọt, thanh của nó rất là ngon luôn. Mình đã chọn cái sợi mì vàng, còn bạn mình thì chọn sợi bánh canh. Nó cũng có cái kích cỡ y chang như vậy nè. Khăn lông mềm sực sụp và rất là thấm luôn. Đây là cái lòng. Không có dai, vẫn còn rất là sực sụp. Và cái lớp mỡ ở trên vậy nó béo rồi nó đã. Đây là cái cánh gà xì dầu chắc. Mềm, rất là thơm mùi xì dầu, ngọt ngọt mặn mặn. Tước một cái là ra được tới cái xương luôn rồi nè. Ở cái quán này có một cái là khi mọi người vô ăn á thì người ta sẽ chạc trên đầu người, minimum là 30 đô la Hồng Kông nha mọi người. Hình như đây là một điều rất là bình thường ở những cái quán ăn ở Hồng Kông á. Có nhiều tiệm là nó sẽ yêu cầu là trên 60, trên 80. Cho nên khi mọi người đi ăn thì nhớ nhìn trước cái quy định của quán thì sao nha. Và đây là cổng vô của công viên Cửu Long Thành Trại. Ôi tự nhiên đi tới đây nổi da gà nha. Trước năm 1898, nhà Thanh đã tiến hành xây dựng đồn lũy quân sự trên vùng đất này để kiểm soát vùng ven biển và chống nạn buôn lậu. Khu đồn lũy ngày đó bao gồm phần tường thành, cổng thành, nhà quan và khu doanh trại. Sau năm 1898, khi Hồng Kông đã trở thành thuộc địa của Anh, chính quyền nhà Thanh lúc bấy giờ vẫn tiếp tục tuyên bố chủ quyền trên vùng đất này, và chính vì điều này đã dần biến nó trở thành một vùng đất bất ổn. Trong Thế chiến thứ hai, quân Nhật Bản đã phá hủy tường thành để lấy vật liệu và xây dựng sân bay Kai Tak. Trải qua thêm nhiều thập kỷ sau đó thì vùng đất này trở thành một khu vực 3-0. Chính phủ Hồng Kông không dám quản, chính phủ Anh thì không muốn quản, còn chính phủ Trung Quốc muốn nhưng mà không thể quản. Vì không thuộc quyền kiểm soát của bất kỳ một bên nào, nên Cửu Long Thành Trại đã trở thành một nơi cư trú của những băng đảng xã hội đen, của dân tị nạn từ Trung Quốc, của tội phạm bỏ trốn và các bác sĩ và nha sĩ hành nghề không giấy phép. Vào giai đoạn đỉnh điểm này thì dân số tăng vọt từ vài ngàn người lên đến 33.000 người. Họ cùng nhau sinh sống trên một diện tích đất khoảng 0,026 km². Chính điều này đã dẫn đến mật độ dân số ở Cửu Long Thành Trại được ước tính lên đến con số 1,3 triệu người trên mỗi km², biến vùng đất này trở thành nơi có mật độ dân số cao nhất trên trái đất và thể hiện được mức độ đông đúc và chật chội của khu vực này. Các khu căn hộ ở đây có dạng hợp diêm và được xếp chồng lên nhau, và nó không được vượt quá số lượng là 14 tầng do nằm cạnh khu vực sân bay cũ của Hồng Kông. Cửu Long Thành Trại dù bị cho là một nơi hỗn loạn, nhưng dân cư sinh sống ở đây thì có cách tự tổ chức quản lý cuộc sống riêng, có trường học, tiệm ăn và có khoảng hơn 500 phòng nhà không có giấy phép hoạt động ở khu vực này. Một số người thì còn được cho là sống cả đời ở đây mà không rời khỏi khu vực thành trại. Đến năm 1987 thì chính phủ Hồng Kông đã tiến hành di dời người dân tại đây đến các khu vực khác và tuyên bố là sẽ phá hủy khu vực này. Trong những năm 1993-1994 thì toàn bộ khu vực trại đã được tháo dỡ và xây dựng thành công viên Cửu Long Thành Trại như ngày nay. Nơi này giờ đây dù đã trở thành một công viên yên bình mang phong cách Trung Hoa cổ, nhưng chúng ta vẫn có thể nhìn thấy được tàn tích của cổng thành phía nam và khu vực nhà quan xưa kia. Cửu Long Thành Trại ngày nay đã trở thành một biểu tượng văn hóa đặc biệt của Hồng Kông. Nó xuất hiện rất nhiều trong những bộ phim nổi tiếng của Hollywood và cả của điện ảnh Hồng Kông. Đây là cái mô hình của Cửu Long Thành Trại xưa kia nè mọi người. Nó có những cái đường rãnh rất là nhỏ như thế này để đi vào bên trong cái khu vực thành phố này. Và một khu vực giếng trời chính giữa này là cái khu vực có vẻ là rộng rãi nhất ở đây. Ôi, một cái khu vực rất là đông đúc chen chúc. Và toàn bộ là do người nhập cư họ xây nên nha mọi người. Đây là một cái lát cắt của những cái khu vực nhà ở đây. Mọi người có thể thấy là nó san sát cỡ nào luôn ấy. Có rất là ít những cái không gian giếng trời như thế này nha. Toàn bộ là nhà san sát chen chúc. Wow.
Phía bên trong đó là cái khu vực triển lãm về Cửu Long Thành Trại mọi người ha. Mỗi giờ thì sẽ có 3 cái section để mọi người có thể tham quan và hoàn toàn là miễn phí nha. Khi tới nơi thì mọi người có thể qua phía bên đây để lấy vé nè. Đây là cái brochure người ta phát cho tụi mình nè. Cửu Long Thành Trại ở Cinematic Journey. Nó lấy ra từ bộ phim Cửu Long Thành Trại Vây Thành. Không biết các bạn có coi chưa? Đây là một trong những cái hình ảnh rất là iconic của Cửu Long Thành Trại nè mọi người. Bên dưới là những cái tòa nhà thuộc Cửu Long Thành Trại, bên trên là cái máy bay bay ngang. Tại vì hồi đó sân bay Hồng Kông thì nằm cạnh bên Cửu Long Thành Trại luôn. Họ sẽ dựng lại toàn bộ những cái khu vực có trong cái Cửu Long Thành Trại ngày xưa. Đây là cái bối cảnh phòng răng ha mọi người. Một trong những cái công việc mà rất là phát triển ở Cửu Long Thành Trại là những cái tiệm răng như thế này. Chi tiết lắm luôn mà nó nhỏ xíu mà mọi người. Hơi bị khó tham quan với số lượng đông nha. Bên đây là một cái hiệu làm cá viên nha mọi người. Bây giờ đi vô trong coi nè. Chắc cũng nhỏ xíu như bên phòng nha. Wow. Ôi có những cái âm thanh. Ở đây người ta có tái hiện cả âm thanh luôn. Ôi có nguyên liệu bên này nè. Mấy con cá nè. Thịt nè. Làm hay quá. Xá xíu vịt quay, gà quay nghe chưa. Nhân vật trong phim là ngồi lên cục xá xíu luôn nha mọi người. Bên đây là xá xíu ha. Bên kia là có cái tô cơm mà nhân vật Lâm Phong ăn ở trong cái cảnh quay luôn. Ở trên cái tivi này là đang chiếu lại cái cảnh phim ở trong Cửu Long Thành Trại Vây Thành. Quay tới đâu nổi da gà tới đó mọi người ơi. Gần ha. Tại vì mình coi phim rồi á, cái này đó giống như là bước vô trong cái phim đó luôn á. Mê ghê. Ôi mấy đại ca trong phim nè. Cổ Thiên Lạc, Lâm Phong. Chú chính giữa là Hồng Kim Bảo. Ôi hồi đó mê phim của Hồng Kim Bảo dã man ấy. Thí chủ à, ủa lộn, chủ quán à. Cắt cho tôi một kiểu tóc thật là xinh đẹp đi à. Mặc dù tôi không có tóc. Ôi đã mọi người. Ôi xịn thiệt luôn ấy. Trong này bán gì ta? Ôi, trong đây là bán thuốc nè mọi người. Xong rồi qua bên đây là nguyên một cái tiệm tạp hóa. Wow. Kẹo nè, gạo nè. Ê mấy cái mặt nạ ở trong phim kìa. Đây. Mọi người nhớ cái cảnh đánh nhau không? Là mấy cái mặt nạ này che mặt mấy ổng nè. Đủ bộ đó luôn ấy. Ông già Noel nè, con cọp với lại con gấu. Thiếu cái đây nè. Đây. Chính là cái này. Lâm Phong đeo cái này. Đây là gian nhà cuối cùng. Wow, dây điện tùm lum trên này luôn. Ở đây là một cái xưởng nha. Ôi vô nghe đúng cái mùi ở trong cái xưởng luôn á trời. Bên đây là tiệm sửa đồng hồ nè. Trời ơi, thu giường ngủ luôn nè mọi người. Giường ngủ ở trên nha, bên dưới là tiệm may nè. Hay quá. Bên đây bán chổi lông gà, đồ thông hầm cầu. Cuối cùng tụi mình cũng đã tới được khu này. Đây là cái tòa chung cư màu sắc. Và phía dưới này là cái sân bóng rổ, địa điểm chụp hình. Là nó có hai bên, một cái tòa bên này với lại một cái tòa bên kia. Đều có nhiều màu để cho mọi người có thể chụp hình. Đẹp quá. Phía bên trên đây là một cái sân bóng rổ nha mọi người. Và nó nằm ở tầng 2 của bãi giữ xe. Mọi người cứ đi theo Google Maps thì nó sẽ chỉ vào đây nha. Bây giờ thì từ cái khu vực tòa nhà nhiều màu sắc tụi mình sẽ xuống trạm MTA Choi Hon. Ở đây là cái trạm mà có một cái biển ai cũng đến check in. Đây. Dễ thương mọi người ha. Chỗ này cũng là một địa điểm rất là iconic ở khu vực Choi Hon này. Thì bên cạnh cái việc mà đi những tòa nhà nhiều màu sắc thì các bạn nhớ xuống trạm tàu MTA để check in với cái cột này nha. Sáng giờ thì mình đi 2 lai tàu, một lai màu xanh lá cây với lại một lai màu đỏ. Thì thấy có những cái cột như thế này. Miếu Hoàng Đạo Tiên hay là Huỳnh Đại Tiên là một trong những ngôi miếu nổi tiếng và linh thiêng bậc nhất ở Hồng Kông. Hoàng Đại Tiên thì được biết đến là một vị cao tăng có y đức và có công chữa bệnh cứu người được nhân dân yêu quý. Những người theo đạo giáo ở Quảng Đông, Trung Quốc đã mang bài vị của ông đến Hồng Kông để thờ tự và xây dựng ngôi miếu vào năm 1921. Ban đầu thì nơi này chỉ là một nơi thờ phụng nhỏ dành cho người theo cộng đồng của đạo giáo. Sau này thì nhờ những câu chuyện linh thiêng được lan truyền, ngôi miếu dần trở nên nổi tiếng và trở thành một khu trung tâm tín ngưỡng lớn trong vùng. Ngày nay, ngôi miếu là một công trình thể hiện tinh thần dung hòa tín ngưỡng của 3 tôn giáo lớn là Đạo giáo, Phật giáo và Nho giáo. Khuôn viên của ngôi miếu thì bao gồm khu vực chánh điện thờ Hoàng Đạo Tiên và dãy hành lang xinh xăm được cho là rất linh thiêng.
Phía sau là khu vườn Thập Tam Long Môn và khu vườn Từ Bi được xây dựng theo phong cách hoa viên truyền thống của Trung Hoa. Các lễ hội lớn nhất ở đây thì thường được diễn ra vào ngày mùng 9 tháng 8 âm lịch hàng năm, trùng với ngày sinh của Hoàng Đạo Tiên. Cáp treo Ngong Binh 360 có chiều dài khoảng 5,7 km, được xây dựng để kết nối khu vực Tung Chung sầm uất với khu vực đỉnh núi Ngang Bình giàu giá trị tâm linh. Công trình được khởi công vào năm 2002 và chính thức đi vào hoạt động vào tháng 9 năm 2006. Hệ thống này đã tạo điều kiện di chuyển thuận lợi hơn cho du khách đến thăm tượng Đại Phật Thiên Tân và Bảo Liên Thiền Tự. Tên gọi Ngong Binh 360 cũng để miêu tả cho trải nghiệm ngắm nhìn toàn bộ mây trời non nước 360 độ ở khu vực đảo Lạng Đông. Từ trên cáp treo thì chúng ta có thể phóng tầm mắt về phía đỉnh núi Ngang Bình và thấy được tượng Đại Phật Thiên Tân giữa bao la núi non hùng vĩ. Ở phía còn lại sẽ là khu vực Vịnh Lớn, nơi tọa lạc của cây cầu Hồng Kông Chu Hải Ma Cao, được mệnh danh là cây cầu vượt biển dài nhất thế giới, với tổng chiều dài lên đến 55 km. Từ ở trên cao thì chúng ta có thể nhìn thấy phần cầu vượt biển cùng với 2 hòn đảo nhân tạo, và ở giữa là phần đường hầm dưới đáy biển dài khoảng 7 km, cùng với đó là hệ thống đường nối vào các trạm kiểm soát biên giới. Nó có vai trò kết nối 3 vùng hành chính quan trọng, trong đó bao gồm đặc khu hành chính Hồng Kông và Macau, cùng với thành phố Chu Hải của Trung Quốc đại lục. Cây cầu này thì giúp giảm thời gian đi lại từ Hồng Kông đến Chu Hải chỉ mất khoảng 30 đến 45 phút, thay vì là 3 tiếng đồng hồ như trước đây, và từ Hồng Kông đi Macau thì cũng mất khoảng 40 phút mà thôi. Khu phức hợp tâm linh núi Ngang Bình bao gồm 2 công trình tôn giáo lớn là Bảo Liên Thiền Tự, hay còn gọi là Tu viện Polin, được sáng lập vào năm 1906 bởi 3 nhà sư đến từ Trung Quốc đại lục, với tên gọi đầu tiên là Đại Trí Thiền Tự. Vào năm 1924 thì nơi này được đổi tên thành Bảo Liên Thiền Tự, có nghĩa là đài sen quý báu, tượng trưng cho sự thanh tịnh và giác ngộ trong Phật giáo. Công trình còn lại tọa lạc trên đỉnh núi Ngang Bình là tượng Đại Phật Thiên Tân, biểu tượng cho sự hòa bình, từ bi và bảo hộ cho chúng sinh. Bức tượng cao 34 m, nặng 250 tấn và được đúc từ 202 tấn đồng lớn, được xem là một trong những bức tượng Phật bằng đồng trong tư thế ngồi lớn nhất trên thế giới. Được chính thức khởi công từ năm 1990 và hoàn thành 3 năm sau đó. Tên gọi Thiên Tân xuất phát từ thiết kế đài sen dưới chân của tượng Phật, mô phỏng theo khu vực thờ tự ở kiến trúc Thiên Đàng tại thủ đô Bắc Kinh mà mình đã có dịp giới thiệu với các bạn trong chuỗi vlog ở Trung Quốc trước đó. Tụi mình đã đến được với làng chài Đại Áo. Ở phía sau lưng mình bây giờ đang là cái bến tàu để mọi người có thể lên tàu chạy dọc quanh cái khu vực làng chài ở bên trong ha. Hôm nay thì tụi mình không đi cái đó, tụi mình đi vòng vòng ở trong ngôi làng này chơi thôi. Đây là những cái dịch vụ đi tàu nè mọi người. 50 Hồng Kông đô la cho một người ha. Và có thể đi được 20 phút. Đó, có rất là nhiều bến tàu để mọi người có thể ngồi đợi. Đây là một trong những cái món mà mình muốn ăn khi tới cái làng chài này. Cá viên cà ri siêu to khổng lồ. Ôi nó bự thiệt. Đây là cái viên cá của mình ha, rất thơm mùi cà ri luôn mọi người. Và cái size nó đúng là size đại luôn á, size bự luôn á. Để ăn thử nha. Tụi mình đang kêu cái loại cây. 2 viên này là 18 Hồng Kông đô la ha. Nóng quá. Nó dai dai sực sực. Nó khác với lại cái cá viên cà ri hôm bữa tụi mình ăn. Ở trong cái kết cấu của nó không phải là đặc quánh luôn mọi người, nó xốp xốp nha. Đó, bốc khói nghi ngút. Bên ngoài thì thấm đậm cái sốt cà ri của chị. Rất là ngon luôn á, cắn miếng nào ngập răng miếng đó nha. Bên đây có bong bóng cá nè mọi người. Rồi mấy cái con sò khô nè, còi sò điệp khô nè, tôm khô. Tôm khô ở đây người ta bán cái loại là tôm khô xẻ đôi ra nha. Cái này là trứng muối nè mọi người, cái này là trứng cá nè. Bên dưới mình thấy có cái mặt hàng này giống như là lạp xưởng có trứng muối vậy đó, nhìn hấp dẫn dễ sợ. Ở làng chài Đại Áo này thì còn có đặc sản mắm ruốc nha mọi người. Cái hũ mắm ruốc nhìn vintage quá nè. Ồ, có cái mắm ruốc dạng nén, rồi mắm ruốc dạng lọ như thế này nữa nha.
Bây giờ tụi mình sẽ đi qua phần còn lại của làng chài Tài Ô. Ở đây có một cái cây cầu khá là đặc biệt mọi người. Nó có thể nâng lên hạ xuống mỗi khi có tàu đi qua ha. Thì tụi mình sẽ đi qua đó. Đặc trưng của làng chài Tài Ô này là có một cái tour đi ngắm cá heo hồng hay là cá heo trắng gì đó. Đặc trưng của cái vùng biển này. Tuy nhiên là không phải lúc nào cũng có nha mọi người. Bên đây là phía bờ biển mọi người ha. Mọi người có thấy những cái ngôi nhà được xây trên những cái trụ cột gỗ không? Đó là một trong những cái đặc trưng của làng chài Tài Ô này luôn ha. Còn phía bên ngược lại thì chúng ta sẽ thấy về hướng núi. Ở chỗ cái cây cầu này ngắm cái view làng đã quá à. Đó, hướng núi ở đằng này. Và một dọc nhà đang chạy dọc ở bên trong đó luôn. Ôi mọi người nhìn nè, ở dưới cái cột của những cái nhà mà quá trời những con cá giống như cá cơm vậy đó mọi người. Nó lấp lánh ở bên dưới luôn nha. Chứng tỏ là cái vùng nước này rất là sạch đấy. Phía bên đây là chợ Đại Áo ha mọi người. Những bé cá nóc phơi khô cũng như những cái bong bóng cá phơi khô. Ê, cái này lạ quá, không biết cái này là cái gì. Không biết cái này là cái gì luôn. Rất là lạ luôn. Ở đây còn có bán cả sốt XO sa tế đó mọi người. Trời, nhìn hấp dẫn quá trời. Chắc là tụi mình sẽ kết thúc cái chuyến du lịch làng Đại Áo ở đây mọi người ạ. Hôm nay là thứ Năm, có vẻ là hơi vắng vẻ, ít du khách. Thành ra cái không khí của nó chill quá rồi. Nó chill quá tới nỗi mà tụi mình buồn ngủ rồi. Giờ tụi mình quyết định là đi về lại khu vực Ngon Biên. Rồi từ Ngon Biên sẽ đi cáp treo qua cái phía tàu điện. Rồi từ tàu điện đi ngược lại vô trung tâm thành phố. Đi ở làng chài Đại Áo này á mọi người, có cảm giác giống như là tự nhiên quên mất là mình đang ở Hồng Kông luôn á. Nó rơi vào một cái khu gì đó nó rất là bình yên và nó rất là những năm của thế kỷ trước á. Không để ý là mình đang ở Hồng Kông luôn. Cho nên là bạn nào muốn có một cái chuyến đi thật là thư giãn ở Hồng Kông thì có thể ghé qua chỗ này. Tụi mình vừa di chuyển đến trạm Kennedy Town ở cuối line màu xanh dương. Đi đến đây thì sẽ có một cái sân bóng rổ và có thể nhìn cái view, vừa thấy vịnh, vừa thấy những tòa nhà xung quanh, vừa thấy xe chạy, vừa thấy tàu chạy luôn. Bây giờ thì mình sẽ đi tìm tới cái view đó. Đây, cái quán cà phê ở phía bên kia đường cũng là một cái điểm check-in khá là hot đó mọi người. Người ta tụ tập ở đây chụp hình khá là nhiều luôn. Đây là cái sân bóng rổ với cái view này mọi người. À, rồi thấy rồi. Ở đằng kia, các bạn đang đứng rồi kìa. Hôm bữa đi cái tòa nhà nhiều màu ở Choi Hùng thì cũng lên sân bóng rổ. Bữa nay đi ngắm khu vực cảng Kennedy Town cũng lên sân bóng rổ luôn. Ủa, hello Trí. Đang đứng canh nè mọi người. Ở đây người ta có để sẵn một cái lỗ luôn nè. Đó, bây giờ mình sẽ để thử cái máy ảnh vô cho mọi người coi nè. Đây nè mọi người, đây là cái khung cảnh chúng ta sẽ thấy. Sẽ có thể có điên xe bus 2 tầng hoặc là có cả một cái tàu ở ngoài cảng nó chạy luôn nha. Mình đã đứng đây chụp hình chán chê. Và từ chiếc iPhone 11 đến chiếc iPhone 13 đến cái Fuji X-T200 cùng với cái Osmo Pocket 3 của mình thì không một cái thiết bị nào zoom ra nổi tới ngoài vịnh để chụp hình đẹp hết mọi người. Zoom lên cái nó nát bương gì đó hà. Cho nên là bạn nào có tới đây muốn chụp hình thì nhớ
đem điện thoại nhân 3 nhân 100 gì đó lại zoom ra ngoài cảng nha mọi người. Còn mấy cái dòng mà mình vừa kể hồi nãy là bó tay nha, khó chụp lắm luôn á. Ding Ding là một cái tên gọi thân thương mà người dân Hồng Kông gọi cái loại xe điện 2 tầng có tuổi đời hơn 100 tuổi và chỉ chạy duy nhất ở khu vực đảo Hồng Kông này. Tên gọi này thì được xuất phát từ cái âm thanh đinh đinh của chuông xe vang lên khi mà xe đi qua những cái con phố hẹp. Đây không chỉ đơn giản là một cái loại phương tiện giao thông mà nó còn là một phần linh hồn của đô thị Hồng Kông. Nó là một cái biểu tượng vô cùng là dễ thương và đặc trưng của đặc khu hành chính này. Được ghi nhận là chính thức lăn bánh vào năm 1904. Đây là một trong những cái hệ thống xe điện lâu đời nhất ở châu Á và Hồng Kông được xem là thành phố duy nhất trên thế giới này vận hành xe điện 2 tầng trên toàn bộ hệ thống luôn. Mọi chuyến đi thì chỉ mất khoảng 3.3 đô la, tương đương với khoảng đâu đó 10.000 Việt Nam đồng. Đây là một trong những cái trải nghiệm rẻ nhất mà mình có thể tìm kiếm được ở Hồng Kông. Theo kinh nghiệm của mình á, thì các bạn nên leo lên tầng trên và chọn ngồi ở khu vực hàng trên cùng hoặc là hàng dưới cùng để có thể có tầm nhìn đẹp nhất nha. Rồi bây giờ tụi mình sẽ thử đi ra ngoài đây để chọn món. Ôi hấp dẫn đó vậy. Đây là cái khu vực xe đẩy nha mọi người, có dim sum ở ngoài này, mọi người cứ ra lựa. Đầu tiên vô thì chị sẽ hỏi mọi người là uống loại trà nào nha. Có rất là nhiều loại trà ở đây và chị khuyến khích tụi mình uống thử cái loại Jasmine Tea này, cho nên tụi mình đã chọn ha. Ý có trà Long Tỉnh ở đây nè, hồi nãy nhìn không kịp. Đây là toàn bộ cái bàn của tụi mình ở thời điểm hiện tại. Bên kia có chân gà tàu xì, bên đây có há cảo, đây có bánh cuốn và cái bình trà hồi nãy chị mới đem ra cho tụi mình. Khi mọi người vô thì có sẵn cái ly trà với lại cái chén nhỏ này ha. Rồi nước chấm này thì mọi người sẽ lấy ở cái quầy nước chấm nha. Đầu tiên là há cảo, cái này chắc há cảo tôm á. Rất là nhiều tôm ở bên trong đây nha mọi người. Và cái lớp bột của nó dày nhưng mà nó không có bị cứng nha, nó dai dai rất là đã luôn. Tiếp theo là cái bánh cuốn, cũng là bánh cuốn tôm luôn. Cái sốt ngon, cái bột ngon, con tôm thì giòn giòn sực sực. Cái sa tế rất là thơm nha, cay cay the the. Chân gà tàu xì, rồi cái chân gà nó mập dữ ha. Người ta sẽ chiên bên ngoài trước nè, sau đó thì hấp cách thủy ở trong những cái sừng như thế này và cho cái sốt. Sốt này chắc là sốt XO nha, mềm nó tan trong miệng nhưng mà vẫn còn cái độ dai dai. Mình đang chờ tới cái thời khắc người ta đẩy cái xe này đi mà hiện tại hình như là không có ra mẻ mới cho nên là không có đẩy á. Khi mà mọi người đi ăn đông á, tại vì cái khách người ta lấy liên tục cho nên người ta phải fill vô á, thành ra là cái xe nó sẽ đẩy vòng vòng. Bây giờ mình đi thì nó hơi vắng rồi cho nên người ta không có đẩy đồ ăn, đi vòng vòng. Đây là 3 món mới của mình: xíu mại nè, sườn non nè, bên kia là bánh cuốn. Tiếp theo thì mình sẽ thử sườn non ha mọi người. Người ta có thêm những cái viên đậu nhỏ nhỏ như thế này, rất là nóng nha cái sườn này. Cái nước ngọt của sườn non nó ra rất là thanh và ăn thêm có cái lớp mỡ ở trên nữa, béo béo. Ôi trời ơi, tuyệt cả là vời. Bây giờ thì tụi mình đã đến được cái hệ thống than cuốn Trung Hoàng, hệ thống than cuốn ngoài trời có mái che dài nhất trên thế giới luôn. Cái hệ thống than cuốn ở đây được xây dựng lý do là gì? Ở đây nó có một cái đường đi lên đồi, mọi người, nó uphill đi lên trên á. Nếu như mọi người không đi than cuốn thì sẽ đi ở phía bên dưới ha, nó sẽ có những cái cầu thang để cho mọi người đi lên. Cũng là một cái đặc trưng rất là nổi bật và nổi tiếng của khu vực đảo Hồng Kông này. Bây giờ thì tụi mình sẽ cho than cuốn tụi mình đi lên trên, xong một lát tụi mình sẽ đi ngược xuống cho nó đỡ mất sức hơn. Đây là cái khu vực đường đi bộ bên dưới nè mọi người, dốc lắm nha. Còn bên trên đây sẽ là cái hệ thống than cuốn Trung Hoàng. Mình đã đi xong một đoạn rồi đó, bây giờ đi tiếp thêm đoạn nữa. Khi đi thì mọi người nhớ đứng ở bên phía tay phải, chừa cái đường phía tay trái cho người ta có thể đi bộ lên nha. Rồi nó cuốn hả, kiểu dốc lên vậy luôn nè, quá trời quá đất, dài lắm luôn á, rất là dài luôn á. Con đường tiếp theo mà tụi mình sẽ đi bây giờ là một cái con đường lát đá granite, còn lại hình như là duy nhất ở cái khu vực đảo Hồng Kông này, tên là Botinger. Trước khi leo lên tiếp thì tụi mình ngừng lại để uống trà chanh. Cái này không hẳn là chanh vàng mọi người, nó vẫn có một chút chanh xanh nha, mà rất là thơm ấy, ngon ha. Con đường này người ta vẫn còn đang giữ lại cái việc lát đá granite ở đây nè mọi người. Leo lên nó hơi bị gập ghềnh nha, cho nên là các bạn có đi thì nhớ cẩn thận cái chân của mình. Wow, mấy cái postcard này đẹp quá mọi người, chỉ có 10 đô la Hồng Kông một cái thôi. Tụi mình đang không có đem cái gì để có thể kẹp thẳng nó vô cho nên rất là phân vân trong cái việc mua luôn á, đẹp quá nè. Trong đây sẽ là khu vực tài cung mọi người ha.
Đây là một cái khu di tích có nhà tù nè, sở cảnh sát với lại tòa án. Và cái khu trên này người ta còn gọi là khu đại quán. Khu vực tại Cool này rất là rộng luôn nha mọi người, có rất là nhiều khu. Ngoài những cái khu tham quan nhà tù ra thì mọi người còn có thể đi tham quan những cái triển lãm cũng như là đến cái Prison Yard. Ở ngoài đó có một cái khu quảng trường để mọi người có thể ngồi. Và ngoài cái khu vực nhà tù ra thì mọi người có thể lên những cái khu vực triển lãm. Hôm nay thì có triển lãm về in ấn với lại là những cái đồ cổ của Hy Lạp. Bên cạnh đó thì mọi người cũng có thể kiếm tới đi len len qua những cái tòa nhà đó để tham quan những cái tòa án nè. Rồi nó có những cái đường ngóc ngách len lỏi xuyên qua những cái tòa nhà bởi những cái bậc thang để cho mọi người có thể đi nữa. Nói chung là phải dành rất là nhiều thời gian thì mới có thể khám phá được hết khu này. Đây là menu của quán, có tới 4 tờ nha. Tụi mình đã sử dụng cái tờ có hình này để kêu một cái ly trà sữa traditional của quán nè. Mọi người có thể uống đá hoặc là uống nóng. Và ở đây có một cái quy định là mọi người phải ít nhất là 40 đô Hồng Kông nha mọi người. Và chỉ trả bằng Octopus thôi. Đừng có. Đúng không? Rồi, đây. Đây là ly trà sữa của mình. Rồi, đủ bộ rất Hồng Kông luôn nha. Có một cái trứng, ở bên dưới là nuôi, với lại là cái súp cà chua, với lại thịt cốt lết ở trên. Với lại có khoai tây nữa. Nó lai Bồ Đào Nha, lai Anh rồi tùm lum hết ha. Và đây là cái ly trà sữa Hồng Kông. Quán này là cái quán được gọi là sáng chế ra cái món này luôn nha mọi người. Một cái bàn này đang ngồi 2, 4, 6, 8 người nha mọi người. Và 8 người đến từ 5 hộ gia đình khác nhau, không hề quen biết nhau. Mình thấy cái món này người ta đi Hồng Kông ăn rất nhiều luôn. Đặc biệt là mấy bạn YouTuber người nước ngoài á, thấy mấy bạn hay qua đây ăn cái món này lắm. Cái này là khoai tây. Nó vui vui kiểu gì á. Cái sườn nó béo và được nêm rất là thấm vị. Cái món này thú vị ghê á. Giống như là ở trong nhà tủ lạnh còn cái gì bỏ vô cái nấu thành món này nè. Cái trà sữa này thì vị trà rất là đậm đà. Sữa này là pha bằng sữa bột á mọi người. Nói thiệt là nó giống như là pha từ mấy cái gói trà sữa. Tên gì quên mất tiêu rồi, để mình kiếm cái hình mình để tiên tao biết. Nó giống cái này nha mọi người. Và đặc biệt ở đây là nếu như mọi người uống đá thì có thể là phải bỏ thêm 3 đô Hồng Kông nha. Còn đây là cái bánh pineapple bun đặc trưng của Hồng Kông. Tại sao gọi đó là pineapple? Tại vì nó có cái lớp ở trên này nên nó giống như cái vỏ của trái thơm, chứ thật ra là không có một miếng thơm ở trong này hết nha. Và trên giữa có kẹp một miếng bơ. Ê, nó chảy ra hết rồi. Mình thử nha. Lớp ở ngoài thì nó giòn giòn béo béo, bên trong thì bánh rất là mềm, có một lớp bơ nữa, ăn nó mặn mặn, cũng khá là thú vị. Tụi mình đã đến được với quán cơm vịt quay mọi người ha. Đây là một phần vịt quay và cơm 79 Hồng Kông đô la. Bên đây xá xíu, heo quay và cơm cũng 79 Hồng Kông đô la luôn. Và một phần cải xào ở đây là 32 Hồng Kông đô la. Đúng cái vị xá xíu mình thích luôn. Thịt nạc này rất là mềm và bên ngoài họ phết cái lớp đường đó mọi người, họ nướng lên cho nên nó ra được cái màu đỏ đỏ như thế này, ngon lắm luôn á. Và đặc biệt khi ăn xá xíu thì mình rất là thích ăn cái phần có trái cạnh đen đen như thế này, nạc xé sợi luôn nha. Đây là thịt heo quay da giòn nha mọi người, coi cái da nè. Đây là phần ngỗng ha mọi người, cái da đã chưa, nêm rất là vừa ăn mọi người ơi. Hèn chi là ở trên bàn không có một cái gì để nêm thêm luôn nha, nước tương cũng không có luôn, chỉ có một cái lọ sa tế cho mọi người ăn cay thì nêm vô thêm. Đây là một cái miếng đùi chặt của con ngỗng ha, trời ngon quá, cái da nó siêu ngon luôn mọi người. Đáng trong đời. Cái phần này nó vừa có mỡ, vừa có cái lớp da nó giòn. Quán này thì được Michelin Guide từ năm 2015 đến năm 2025, tức là khoảng là 2, 4, 6, 8, 10, 11 năm nha mọi người. Đây là cái phần cải xào mọi người ha, xanh tươi dễ sợ không? Cái này bạn mình nói là cải ngồng, để mình ăn thử. Ngon không? Cải bên đây cũng mắc giống như tương tự ở bên Singapore mọi người. Một dĩa này là 32 Hồng Kông đô la nha, là cỡ 100 mấy ngàn tiền Việt Nam á. Và đây là cái tiệm mì tụi mình muốn ăn ngày hôm nay. Quán này cũng có rất nhiều Michelin Guide nha mọi người. 12 năm liên tục nha, từ năm 2009 tới năm 2020.
Đây là tô mì của mình gọi loại 2 topping ha mọi người. Có bò sắc miếng với lại là hoành thánh. Bạn mình thì cũng kêu loại 2 topping luôn. Nhưng mà bên này là có cá viên siêu to khổng lồ với lại là thịt bò sắc. Mời mọi người ăn với tụi mình nha. Mình sẽ thử cái nước trước. Cái nước súp rất là thanh luôn nha. Nói chung là đã vừa ăn rồi đó mọi người. Cái chất bò của nó lạ lắm. Nó không phải là bò sắc kiểu bò tươi giống ở Việt Nam nha. Nó hơi tưng tưng mà nó mềm kiểu gì á. Mì rất là dai nha mọi người, dai và giòn giòn sực sực. Trong cái tô của mình sẽ có 2 viên hoành thánh tôm. Wow. Wow. Ôi cái hoành thánh tôm này ngon quá. Tới đây nhất định mọi người phải kêu cái hoành thánh tôm này cho mình nha. Không ăn cái bò cắt lát cũng được, nhưng mà phải ăn hoành thánh tôm. Rất là ngon luôn á. Và đây là cái cục fishball, cục kêu là cái gì, cá viên hả? Cục này là cục cá viên đó hả trời. Siêu to khổng lồ luôn á. Cái cá viên này á là nó sẽ trộn thịt cá với lại bột, chứ nó không phải là xay cái thịt cá nhuyễn vào trong bột luôn nha mọi người. Nó sẽ có những cái miếng cá ở trong này như thế này nè. Đó. Cắn vô thì có những cái thịt cá nó vẫn còn rõ ràng ở trong đó. Cái vị nó lạ lắm. Có hành nè, có tiêu nè. Ăn cũng khá là ok á. Nhưng mà mình nghĩ một phần mà kêu 2 cục này là ngán nha. Cực kỳ ngán nha. Đây là một trong những cái bậc cầu thang rất là nổi tiếng ở Hồng Kông và được xếp hạng là di tích cấp 1 luôn nha mọi người. Nhưng mà bây giờ khi mọi người qua đây sẽ thấy người ta ngồi hút thuốc xung quanh đây rất là nhiều luôn. Hơi bị tiếc một xíu. Và cái cầu thang này vừa được kiểu giống như là xây dựng lại vào năm 2018. Tại vì thời điểm đó thì có bão và bị một cái cây nó đè ngang qua, là coi như mấy cái đèn chạy bằng khí ga với lại những cái thành cầu thang này là nó gãy hết luôn. Và khi mà coi phim Hồng Kông á mọi người thì sẽ thấy rất là nhiều cái cảnh quay của những cái cặp đôi được quay ở tại địa điểm này luôn. Bây giờ thì mình đã đến được The Big Tram. Mình sẽ đợi qua chuyến sau để có gì mình được ngồi ở trên cái phía trên cùng ở đằng kia. Đoàn tàu tụi mình đợi đã tới rồi mọi người. Đợi khoảng 15 phút là sẽ có một đoàn tàu mới nha. Cho nên các bạn nào muốn đi mà ngồi trên đầu thì có thể nói với các bạn trực ga ở đây á, chờ chuyến sau là ok ha. Tụi mình đã yên vị ở trên cái ghế cao nhất ở đầu tàu. Ở phía trước này là cái đường ray đôi á mọi người, nó sẽ tách ra làm hai. Và đây là cái đoạn giao nhau giữa 2 đoàn tàu nè. Đoạn này 2 tàu chạy rất là thận trọng nha. Đây là cái hệ thống kéo của cái tàu nè mọi người. Nó kéo những cái cáp nha, rồi cái đoàn tàu sẽ được kéo lên theo. Cảnh Hồng Kông ở bên dưới đã hiện ra. Wow. Bây giờ đây là khoảng 5 giờ 30 nha mọi người. Và trời ở ngoài tàu mọi người coi nè. Trời đất ơi. Cuối cùng mình cũng đã chờ được tới cái giây phút thành phố lên đèn rồi mọi người. Nhưng mà trời vẫn còn khá là sáng nha. Cái này mình không biết là do sáng hay là do ô nhiễm ánh sáng. Tại vì hiện tại ở bên dưới này rất là nhiều mây hoặc là sương mù gì đó. Và cái thành phố nó lên đèn nó hắt lên trên, cho nên nhìn bầu trời rất là sáng luôn. Nhưng mà thật ra là mặt trời đã lặn từ rất lâu rồi mọi người. Bây giờ đang là 7 giờ 20 phút nha. Đây, đèn của thành phố đang lên được như thế này rồi. Tụi mình đứng tới 7 giờ rưỡi coi có lên thêm đẹp hơn được chút nào nữa không, rồi tụi mình sẽ đi xuống. Tới rồi mọi người ơi, Lan Quế Phường, Lan Quế Phường. Một cái khu ăn chơi nằm trên đường dốc nha mọi người, dốc rất dốc luôn. Wow. Đèn led, đèn neon đồ các thứ lung đung luôn. Không biết có phải do tụi mình đi sớm không, nhưng mà bây giờ chưa có đông đúc lắm mọi người. Và hình như cái đường nó hơi bị ngắn á, có chút xíu là hết rồi nè. Xong, tour Lan Quế Phường của tụi mình như vậy là xong. Ôi sao lạ ha, nhỏ xíu à. Có đúng một con đường chút xíu không mọi người? Đơn giản dễ thương thôi. Hay là do trong tuần ta, hôm nay tụi mình đi là ngày thứ 3 nha mọi người, cho nên nó hơi vắng. Các bạn nào mà có lên đồ đi chơi đi trễ hơn nha. Rồi chọn cuối tuần đi nha. Phong thủy từ lâu đóng vai trò quan trọng và rất là phổ biến trong đời sống văn hóa và kiến trúc ở Hồng Kông. Đây được xem như là một phần không thể thiếu trong việc thiết kế nhà ở nè, văn phòng và cả quy hoạch đô thị nữa. Và ở khu vực trung tâm của Hồng Kông thì có một tòa nhà bị xem là phá hủy sự hài hòa phong thủy của toàn bộ khu vực này. Đó chính là tòa nhà trụ sở của Ngân hàng Bank of China
biểu tượng tài chính của Trung Quốc đại lục ở xứ Cảng Thơm. Mặt kính của tòa nhà này được tạo thành từ nhiều cái hình tam giác, có những cái góc nhọn hướng ra ngoài. Điều này thì bị coi là tạo nên sát khí trong phong thủy cổ điển. Người ta cho rằng những góc nhọn của hình tam giác sẽ tạo nên năng lượng tiêu cực cực mạnh, mang tới sự công kích và làm ảnh hưởng đến sức khỏe cũng như là tài lộc đối với những cái đối tượng bị chĩa vào. Chính vì điều này thì thiết kế của cái tòa nhà này bị đồn là cố ý nhắm vào các tòa nhà của những ngân hàng đối thủ ở xung quanh, mà nổi tiếng nhất trong số đó là tòa nhà HSBC, biểu tượng tài chính của Anh Quốc tại Hồng Kông. Tuy nhiên là kiến trúc sư của tòa nhà này cũng đã lên tiếng giải thích rằng là cái thiết kế này thì lấy cảm hứng từ thân cây tre, biểu tượng cho sự phát triển dẻo dai, thịnh vượng trong văn hóa Trung Hoa, và mỗi cái khối tam giác sẽ tượng trưng cho sự vươn lên bền bỉ, chứ không có cái mục đích sát khí nào ở đây cả. Còn về phía người bị hại trong câu chuyện này thì ngân hàng HSBC cũng đã có những đòn phản công phong thủy rõ ràng như ban ngày, bằng cách là gắn 2 cái khẩu pháo phong thủy lên trên mái nhà để chĩa thẳng về phía tòa nhà Bank of China để tự cứu lấy phong thủy của tòa nhà mình. Nói thì nói vậy thôi, chứ thực chất là cái thiết kế nhìn giống cây súng này là cái hệ thống thông khí của tòa nhà thôi nha. Nhưng tiện nói về tòa nhà HSBC thì đây cũng là một trong những cái tòa nhà có câu chuyện xây dựng cũng như là thiết kế phong thủy rất là thú vị. Tòa nhà này thì không chỉ được coi là một cái tòa kiến trúc hiện đại bậc nhất mà còn là một cái tác phẩm phong thủy đỉnh cao, thường được ví là tòa nhà có cái phong thủy vượng nhất ở Hồng Kông. Công trình này thì được thiết kế theo cái kiểu là ghép những cái module thép lại với nhau, khiến nó trở thành tòa nhà đầu tiên trên thế giới mà có thể tháo rời từng cái module ra, giống như là một bộ đồ chơi Lego. Kỹ thuật xây dựng của tòa nhà này thì nó không theo cái hình thức là đổ bê tông cố định, và cũng không có cái cột chống nào ở khu vực phía giữa của tòa nhà luôn. Đây là một cái kiến trúc cực kỳ hiếm trên thế giới. Những cột trụ của tòa nhà này thì được đẩy hẳn về phía hai bên, góp phần tạo nên một cái không gian giếng trời khổng lồ ở phía giữa của tòa nhà. Cùng với đó thì toàn bộ cái không gian mặt đất được để trống, tạo thành một cái lối đi bộ công cộng cho mọi người. Người ta tin rằng chính vì cái lối thiết kế này thì đã giúp cho ngân hàng HSBC phát triển ổn định, tại vì nó đã tạo ra một cái khoảng trống giúp cho long mạch thịnh vượng có thể dẫn thẳng từ phía núi Thái Bình ra cảng Victoria mà không bị cản bởi bất kỳ vật gì. Nằm ở giữa của 2 cái thế lực phong thủy cực mạnh nói trên thì còn phải kể đến tòa nhà The Henderson, được thiết kế với thế ngọc sáng giữa rồng. Tòa nhà này thì có hình dáng giống như là một cái bông hoa dương tử kinh. Bề mặt của tòa nhà được thiết kế với những cái kính cong rất là mềm mại, giúp cho nó có thể giải tỏa được sát khí đến từ tòa nhà Bank of China, cũng như là phản chiếu ánh sáng tự nhiên và tạo nên sự hài hòa cho toàn bộ kiến trúc trong khu vực. Mình không biết chắc là những cái câu chuyện phong thủy này thì có thật sự ảnh hưởng đến những cái tập đoàn kinh tế sở hữu những tòa nhà đắt đỏ này hay là không. Nhưng mà đối với những ai thích ngắm nhìn những cái tòa nhà cao ốc như mình thì nó đã tạo ra thêm một cái chất liệu kích thích sự tò mò và hứng thú tìm hiểu. Lần sau khi mà có dịp đến với Hồng Kông thì các bạn có thể thử ngắm nhìn những tòa nhà ở đây, xem có thể tìm ra được thêm một cái câu chuyện phong thủy thú vị nào không nha. Đây là 2 cái bánh trứng mà mình vừa mới mua được cái tiệm ở sau lưng. Đây là 2 loại bánh trứng Hồng Kông, mỗi cái là 6.5 Hồng Kông đô la, tức là đâu đó khoảng 3, 6, 18, 30, 21 ngàn một cái này. Một loại giống như là ở trong cái bánh phạt của KFC mà mọi người hay ăn. Còn một loại hình như nó cũng xốp xốp nhưng mà hình dáng nó khác thôi. Để mình thử xem như thế nào. Đầu tiên là thử cái này. Không có bị quá là ngọt. Ok. Cái này thì đúng là bánh trứng KFC luôn rồi nè. Cái lớp vỏ giòn giòn. Cái này thì có vẻ nó nhiều lớp hơn cho nên nó có cái độ béo nhiều hơn. Cái trứng ở trong rất là ngon luôn nha, thơm. Ngon lắm mọi người. 6,5 đồng hình như là rất là rẻ so với cái mặt bằng chung giá bánh trứng ở Hồng Kông rồi đó. Tụi mình đang ở dưới một cái gầm cầu và đây là bảng giá đánh tiểu nhân ở Hồng Kông. 50 Hồng Kông đô la cho một lần. Ở trên đây ghi rõ là dịch vụ đánh tiểu nhân nha mọi người, từ 7 giờ sáng tới 5 giờ chiều. Cái khu vực này là phía gầm cầu gần với lại trung tâm thương mại Times Square, giao giữa cái khu Quan Trại với lại là Vịnh Đồng La. Mình sẽ để định vị bên dưới phần mô tả cho mọi người, để các bạn nào có muốn đến đây trải nghiệm thì có thể thử. Hoàn toàn không có mê tín dị đoan nha mọi người, đây là tập tục của người ta thôi. Bên đây thì bắt đầu một cái nghi thức nè mọi người. Mình vừa mới học được một từ tiếng Hồng Kông, tạ xìu nhân, đánh tiểu nhân. Đây mọi người ơi, đang đánh tiểu nhân rồi nè.
sẽ có một cái tờ giống như là giấy tiền vàng bạc và in một cái hình ở trên đó. Cái này là đang in hình một người nữ nha. Đó. Người ta sẽ có cái bước hình như là đốt giấy tiền vàng bạc, sau đó thì mới tới cái bước đánh tiểu nhân này. Và bà đang cầm một cái giống như là một cái đôi giày màu đỏ vậy mọi người. Một cái chiếc hài thì đúng hơn, một cái chiếc hài màu đỏ để đánh và đánh tan nát cái tờ giấy đó luôn ấy. Sau khi đánh tiểu nhân xong thì bà còn làm thêm một số các cái nghi thức nữa ha mọi người. Sau khi quơ cái tờ giấy đó xong thì bà sẽ đốt cái tờ giấy đó lên và tiếp tục quơ ở trên đầu của cái người đến khấn vái ha. Wow, rất là nhiều nghi thức nha. Có cà ri với lại bò ở bên đây. Và cái tô này thì chỉ là nước súp trong với lại cái sợi giống như là sợi phở ha mọi người. Ban đầu thì tụi mình rất là sợ là nó sẽ giống như phở Việt Nam. Nhưng mà không, cái nước súp này là nước súp hầm bò và nước súp hoàn toàn là trong luôn. Hương vị rất là thanh tao nhưng mà nó không bị quá là nhạt nhẽo. Ăn nó rất là thích luôn á. Mình vẫn đang rất là bối rối là không biết sao ăn cho đúng giữa cái chén cà ri này với lại cái bát canh nước súp này. Không biết ăn có đúng hay không. Ở lúc bưng ra tưởng chừng là không có kết hợp vô được với nhau mọi người. Nhưng mà ăn chung ngon dữ vậy. Kiểu này lạ quá. Nó năm tháng mới. Dữ quá. Và đây là món thứ hai mà tụi mình đã kêu ra. Bự. Cả đời cùng bò viên không. Dai dai, sực sực. Cái mì nó sẽ có cái vị nhẫn nhẫn đắng một chút xíu. Bò viên rất là đậm đà luôn. Đúng là không hổ danh bao nhiêu năm ta? 11 năm Michelin nha mọi người. 11 năm có Michelin. Tụi mình vừa xuống khỏi Điên Điên và đang đi vào khu vực sân vận động, chỗ diễn ra cuộc đua ngựa vào tối thứ Tư ngày hôm nay. Mỗi tuần hình như chỉ diễn ra vào thứ Tư, có những tuần thì có Chủ nhật nữa. Tụi mình đã vô được bên trong rồi mọi người ơi, rất là nhanh chóng luôn nha. Mọi người đưa passport là vô được rồi đó. Quá đã, cái trường đua bự ơi là bự luôn mọi người. Đã chơi không? Mưa ngoài sau cũng đẹp nữa. Và trong này là cái khu vực để cho mọi người có thể đặt cược vào cái con ngựa nè, 20 đô một lần ha. Mình vừa mới mua cái phiếu cược nè mọi người. Luật chơi thì mình chưa có rõ lắm đâu, tại vì người ta giải thích mà cái tiếng Anh người Hoa nói mình không có nghe kịp á. Ở đây thì người ta đã hướng dẫn mình mua 2 con, một con số 6 và con số 9, nói có vẻ là ok đó. Và mình đặt mỗi con là 10 Hồng Kông đô la, tổng cộng mình phải trả là 20 Hồng Kông đô la. Rất là đông vui luôn nha mọi người. Tối thứ Tư, bây giờ đang là khoảng đâu đó 6 giờ mấy thôi. Trận đua sẽ diễn ra trong khoảng 30 phút nữa. Mọi người ơi, đi vô coi thôi cũng được nha, không có cần đặt cược gì hết nha. Mình đặt cược cho vui, cho có kỷ niệm vậy thôi. Rồi mọi người ơi, bắt đầu đua. Đã thấy cái chỗ đưa những bà ngựa vô rồi nè. Nhưng mà nó nằm ở phía bên kia của sân vận động. Tụi mình chỉ được ngồi đây thấy nó chạy ngang thôi. Tới rồi kìa. Wow. Số 6 lên đi con, số 6. Rồi số 9 lên hạng 3. Số 9 lên hạng 3. Số 9. Về tới rồi. Trời ơi. Hạng nhất là số 11, hạng 2 là số 1, hạng 3 là số 7 và hạng 4 là số 10. Hồi nãy trong lúc tránh giữa là số 6 và số 9 là hạng 2, hạng 3 liên tục luôn. Cảm ơn các bạn đã chọn xem nội dung trên kênh của mình. Đừng quên nhấn like, share và subscribe trên kênh YouTube cũng như follow Instagram của mình để cập nhật nhanh nhất những hành trình du lịch sắp tới nha.